Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay chúng ta tiếp tục rèn luyện kỹ năng. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô nhé. Để tiết kiệm thời gian, bây giờ chúng ta bắt đầu vào bài học. Hôm nay chúng ta sang chương 6, hàm số y bằng ax bình a khác 0, phương trình bậc 2 một ẩn. Bài đầu tiên của chương là bài 18, hàm số y bằng ax bình a khác 0. Các kiến thức cần nhớ là cách vẽ đồ thị hàm số y bằng ax bình và nêu nhận xét. Ta vào nội dung thứ nhất, luyện tập 2. Vẽ đồ thị hàm số y bằng 1/2 x bình. Tìm các điểm thuộc đồ thị có tung độ bằng 2 và nhận xét về tính đối xứng giữa các điểm đó. Để vẽ đồ thị của hàm số, trước tiên chúng ta lập bảng giá trị. Ta lấy x các giá trị là -4, -2, 0, 2 và 4. Tại x bằng 0 thì y bằng 0. Tại x bằng 2 thì 2 bình là 4 rút gọn với 2 còn 2. Tại x bằng 4, 4 bình là 16 chia 2 được 8. Khi ta lấy các giá trị của x bằng 0, bằng 2, bằng 4 thì lúc này chúng ta sẽ lấy giá trị tương ứng, không tính nữa. Tại x bằng 2 thì giá trị của y bằng 2, như vậy tại x bằng âm 2 giá trị của y cũng bằng 2. Tại x bằng 4 thì y bằng 8, như vậy là tại x bằng âm 4 y cũng bằng 8. Chúng ta chú ý các cái giá trị này, nếu chúng ta lấy giá trị của x đối nhau thì giá trị tương ứng của y nó bằng nhau. Ý thứ hai trong bài này là chúng ta thực hiện vẽ đồ thị. Trước tiên chúng ta vẽ hệ tọa độ OXY. Ta chia đơn vị. Đồ thị hàm số đi qua điểm O tọa độ 00. Điểm thứ hai có tọa độ 22. Hoành độ bằng 2, tung độ bằng 2. Điểm thứ ba có tọa độ là 48. Tương tự như vậy, điểm có tọa độ là âm 22 và âm 48. Ta vẽ parabol đi qua 5 điểm vừa mới xác định ở trên hệ tọa độ OXY. Ta được đồ thị hàm số y bằng 1/2 x bình. Tiếp theo ta sang phần thứ ba là nhận xét. Nhận xét thứ nhất là đồ thị hàm số y bằng 1/2 x bình là parabol có đỉnh là điểm O tọa độ 00. Hàm số y bằng 1/2 x bình có a bằng 1/2 lớn hơn 0. Ở đây ta thấy đồ thị nằm bên trên trục hoành OX. Trên đồ thị có 2 điểm, A và B có tung độ bằng 2. Hoành độ đối nhau là 2 và -2. A và B đối xứng nhau qua trục tung OY. Ta sang phần bài tập. Bài tập 6.1 cho hàm số y bằng 0,25 x bình. Hoàn thành bảng giá trị sau vào vở. X lấy các giá trị -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3 và tính giá trị tương ứng của y. Tại x bằng 0 thì suy ra y bằng 0,25 nhân với 0 bình phương bằng 0. Tại x bằng 1 suy ra y bằng 0,25 nhân với 1 bình phương bằng 0,25 nhân 1 thì bằng 0,25. Tại x bằng 2 thì y bằng 0,25 nhân với 2 bình phương, như vậy bằng 0,25 nhân với 4. Kết quả bằng 1. Tại x bằng 3 ta suy ra y bằng 0,25 nhân với 3 bình phương bằng 0,25 nhân 9 thì bằng 2,25. Ta biết rằng x đối nhau thì giá trị tương ứng của y sẽ bằng nhau, do đó tại x bằng 1 y bằng 0,25, vậy tại x bằng -1 y cũng bằng 0,25. Tại x bằng 2 y bằng 1 thì tại x bằng âm 2 y cũng bằng 1. Tại x bằng âm 3 thì y cũng bằng 2,25. Như vậy chúng ta điền các cái giá trị tìm được vào trong bảng. Tại x bằng 0 y bằng 0. Tại x bằng 1 y bằng 0,25 thì bằng -1 nó cũng là 0,25. Tại x bằng 2 y bằng 1 thì tại x bằng âm 2 y cũng bằng 1. Tại x bằng 3 y bằng 2,25 thì tại x bằng âm 3 y cũng bằng 2,25. Như vậy dựa vào bài toán tính giá trị ở trong bảng này, sau này khi vẽ đồ thị của hàm số y bằng ax bình thì chúng ta rút kinh nghiệm tính toán cẩn thận phần các cái giá trị của x mang giá trị dương, sau đó chúng ta lấy đối xứng qua. Ta sang bài 6.2. Cho hình lăng trụ đứng có đáy là hình vuông, cạnh A cm và chiều cao là 10 cm. Câu A viết công thức tính thể tích V của hình lăng trụ theo A và tính giá trị của V khi A bằng 2 cm. Câu B, nếu độ dài cạnh đáy tăng lên 2 lần thì thể tích của hình lăng trụ thay đổi thế nào? Chúng ta đi giải bài toán này. Công thức của hình lăng trụ đứng có đáy là hình vuông, cạnh A, chiều cao là 10 thì công thức tổng quát của nó là
Thể tích thì bằng diện tích đáy nhân với chiều cao. Viết là S đáy nhân chiều cao H. Đáy là hình vuông có cạnh bằng A thì diện tích là A bình. Chiều cao là H bằng 10. Như vậy ta viết xuôi lại bằng 10 A bình. Đơn vị của nó là cm khối. Vậy công thức cần tìm là V bằng 10 A bình. Khi A bằng 2 cm thì suy ra V bằng 10 nhân với 2 bình phương bằng 10 nhân với 4 bằng 40. Đơn vị là cm khối. Ta sang câu B. Độ dài cạnh đáy tăng 2 lần thì độ dài cạnh đáy mới sẽ là 2 nhân với A. Thể tích lăng trụ mới là V1 bằng 10 nhân với 2A tất cả bình. Như vậy bằng 10 nhân với 4A bình bằng 40A bình. Đơn vị là cm khối. Ta tính tỷ số thể tích V1 trên V bằng V1 là 10 nhân với 2A tất cả bình phương trên V là 10A bình. Vậy chúng ta tách ra ở trên tử á, ta viết riêng 2 bình phương ra, còn 10 nhân với A bình. Dưới mẫu là 10A bình bằng 2 bình phương và chúng ta tính ra là bằng 4. Từ đây ta sẽ suy ra V1 bằng 4 lần V. Vậy nếu độ dài cạnh đáy tăng lên 2 lần thì thể tích lăng trụ tăng 2 bình phương bằng 4 lần. Từ bài toán này chúng ta có thể tổng quát là nếu độ dài cạnh đáy tăng n lần thì thể tích sẽ tăng n bình phương lần. Tiếp theo ta sang bài 6.3. Diện tích toàn phần S cm vuông của một hình lập phương, tức là tổng diện tích xung quanh và diện tích của hai mặt đáy, là một hàm số của độ dài cạnh A cm. Câu A là viết công thức của hàm số này. Câu B là sử dụng công thức nhận được ở câu A để tính độ dài cạnh của một hình lập phương có diện tích toàn phần là 54 cm vuông. Chúng ta đi giải bài toán này. Để tính diện tích toàn phần của hình lập phương thì chúng ta hiểu hình lập phương nó có 4 mặt xung quanh và 2 mặt đáy, tổng cộng là 6 mặt, và diện tích một cái hình vuông thì có diện tích là bình phương một cạnh. Do đó diện tích toàn phần của nó chính là bằng 6 diện tích hình vuông, tức bằng 6A bình phương, bởi vì hình vuông có cạnh là A thì diện tích là A bình. Đơn vị của nó là cm vuông. Ta sang câu B. Sử dụng công thức nhận được ở câu A để tính độ dài cạnh của hình lập phương có diện tích toàn phần là 54 cm vuông. Vì diện tích toàn phần là 54 cm vuông mà công thức tính diện tích toàn phần là 6A bình, do đó ta có phương trình là 6A bình bằng 54. Ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình này cho 6 thì ta được là A bình bằng 54 chia 6 là 9. Ta suy ra A bằng căn bậc 2 số học của 9 vì A là độ dài cạnh của hình lập phương cho nên nó là số dương. Nên A bằng 3. Do đó chúng ta trả lời vậy độ dài cạnh của hình lập phương là 3 cm. Ta sang bài 6.4. Vẽ đồ thị của các hàm số sau. Câu A là y bằng 3x bình và câu B là y bằng trừ 1/3x bình. Thì để vẽ đồ thị của hàm số chúng ta thực hiện các bước. Bước 1 là ta lập bảng giá trị. Chúng ta đi lập bảng giá trị của hàm số y bằng 3x bình. Ta chọn x lấy các giá trị trừ 2, trừ 1, 0, 1, 2 thì giá trị tương ứng của y bằng 3x bình như sau. Tại x bằng 0 thì y bằng 0. Tại x bằng 1 thì 1 bình là 1 nhân 3 là 3. Tại x bằng 2, 2 bình là 4, 4 nhân 3 là 12. Như vậy nếu đối xứng qua, tại x bằng trừ 1 y sẽ bằng 3, tại x bằng trừ 2 y cũng bằng 12. Chúng ta sang ý thứ hai là vẽ đồ thị hàm số y bằng 3x bình. Đầu tiên ta vẽ hệ tọa độ OXY. Trên hệ tọa độ chúng ta chia đơn vị đều ở hai trục. Ta xác định 5 điểm mà đồ thị hàm số đi qua. Điểm thứ nhất là điểm O tọa độ 00. Điểm thứ hai điểm có tọa độ 1, 3. Điểm thứ ba có tọa độ 2, 12. Điểm thứ tư có tọa độ trừ 1, 3 đối xứng với điểm có tọa độ 1, 3 qua trục tung OY. Và điểm thứ 5 có tọa độ trừ 2, 12 nó đối xứng với điểm 2, 12 qua trục tung OY. Thì chúng ta biết đồ thị của hàm số là parabol, cho nên chúng ta dùng cái thước cong để vẽ. Ta vẽ parabol đi qua 5 điểm. Ta kéo dài thêm lên trên một chút nhé. Như vậy đây chính là đồ thị hàm số y bằng 3x bình. Sau khi vẽ xong đồ thị chúng ta nêu nhận xét chung về đồ thị của hàm số này.
Ý thứ nhất là đồ thị hàm số y bằng 3x bình là parabol có đỉnh là điểm O tọa độ 00. Ý thứ hai là có trục đối xứng là trục OI. Cái ý thứ ba là vì A bằng 3 lớn 0 nên đồ thị nằm bên trên trục hoành OX. Tiếp theo ta sang phần B là vẽ đồ thị hàm số y bằng trừ 1/3 x bình. Đầu tiên chúng ta cũng lập bảng giá trị. Để lập bảng giá trị hàm số y bằng trừ 1/3 x bình thì ta thấy hàm số y bằng trừ 1/3 x bình có cái phân số mẫu là 3, cho nên khi chúng ta chọn x thì ta nên chọn những số là bội của 3 cho thuận lợi được những cái giá trị nguyên để chúng ta tính toán cho nó dễ. Ta chọn x bằng 0, y bằng 0, x bằng 3 thì y bằng trừ 3, x bằng 6 thì y bằng trừ 12. Sau đó chúng ta lấy đối xứng qua. Tại x bằng trừ 3 thì y cũng bằng trừ 3. Tại x bằng trừ 6 thì y cũng bằng trừ 12. Sang ý thứ hai là vẽ đồ thị hàm số y bằng trừ 1/3 x bình. Chúng ta vẽ cái hệ tọa độ bao gồm các con số tương ứng. Trước tiên ta vẽ hệ tọa độ OXY. Nhất ta xác định điểm O tọa độ 00. Điểm thứ hai có tọa độ 3 trừ 3. Ta chọn hoành độ là 3, tung độ là trừ 3. Rồi gióng lấy điểm thứ hai. Điểm thứ ba có tọa độ là 6 âm 12. Hoành độ bằng 6, gióng xuống, tung độ âm 12 gióng sang. Nó cắt nhau tại điểm thứ ba. Tương tự chúng ta có thể lấy điểm đối xứng qua hoặc là chúng ta gióng tọa độ của hai điểm còn lại. Như vậy chúng ta đã xác định được 5 điểm mà đồ thị hàm số này đi qua. Sau khi ta xác định được 5 điểm, bây giờ chúng ta sẽ vẽ cái parabol đi qua 5 điểm này. Khi vẽ parabol thì nhớ kéo nó qua cái điểm có tọa độ 6 trừ 12 và trừ 6 trừ 12 nhé. Vẽ xong thì giờ chúng ta nêu cái nhận xét về đồ thị hàm số này. Nêu 3 ý như sau. Ý thứ nhất là đồ thị hàm số y bằng trừ 1/3 x bình là parabol có đỉnh ở O tọa độ 00. Ý thứ hai là cũng có trục đối xứng là OI. Ý thứ ba là hệ số A của nó bằng trừ 1/3 nhỏ hơn 0 nên đồ thị nằm bên dưới trục hoành OX. Như vậy đến đây chúng ta thực hành vẽ đồ thị của hai hàm số đề bài yêu cầu đã xong. Để vẽ đồ thị được đẹp thì chúng ta nên sắm cái thước cong để vẽ parabol nhé. Tiếp theo ta sang bài 6.5. Biết rằng đường cong trong hình 6.6 là một parabol y bằng AX bình. Câu hỏi A là tìm hệ số A. Câu hỏi B là tìm tung độ của điểm thuộc parabol có hoành độ x bằng âm 2. Câu hỏi C là tìm các điểm thuộc parabol có tung độ y bằng 8. Như vậy chúng ta bắt tay vào làm bài toán này như sau. Ở câu A, đề bài yêu cầu tìm hệ số A. Chúng ta thấy trong đồ thị hàm số cho chúng ta một cái điểm đã đánh dấu tọa độ của nó là hoành độ bằng 1, tung độ bằng 0,5. Chúng ta đặt tên nó là điểm A đi. Thế thì lúc này chúng ta chỉ cần thay tọa độ của nó là x bằng 1, y bằng 0,5 vào cái hàm số thì chúng ta sẽ tìm hệ số A được. Vì điểm A có tọa độ 1, 0,5 thuộc đồ thị hàm số y bằng AX bình nên ta có chỗ nào có x thì ta thay bằng 1 và chỗ nào có y thì ta thay bằng 0,5. Cho nên ta có là A nhân với x là 1 bình phương bằng y là 0,5. 1 bình phương là 1, như vậy lúc này ta suy ra được A bằng 0,5. Tiếp theo ta sang câu B. Câu B yêu cầu tìm tung độ của điểm thuộc parabol có hoành độ bằng trừ 2. Ở câu A chúng ta đã tìm được A bằng 0,5. Do đó đồ thị của hàm số là y bằng 0,5 x bình. Bây giờ đề bài yêu cầu chúng ta tìm tung độ của điểm thuộc parabol có hoành độ x bằng trừ 2. Như vậy chúng ta thay x bằng trừ 2 thì y bằng 0,5 nhân trừ 2 bình phương. Trừ 2 bình phương là 4, 4 nhân 0,5 thì là 2. Thì lúc này điểm B sẽ có tọa độ là trừ 2, 2. Ta đánh dấu lên trên đồ thị điểm B có tọa độ là trừ 2, 2. Vậy tung độ cần tìm ta ghi tắt là IB bằng 2. Câu C yêu cầu là tìm các điểm thuộc parabol có tung độ y bằng 8, cho nên ta thay y bằng 8 vào cái hàm số tìm được, nó là y bằng 0,5 x bình. Thì ta sẽ được là 0,5 nhân với x bình phương bằng 8. Hệ số của x bình là 0,5 cho nên lúc này chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho 0,5, tức là chia cho 1/2. Chia 1/2 tức là nhân với 2, vậy 8 nhân 2 là 16. Từ đây ta sẽ suy ra x bằng cộng trừ 4. Như vậy có hai điểm thuộc parabol có tung độ là 8, đó là chúng ta đặt tên. Điểm thứ nhất là điểm C có tọa độ là trừ 4,
8. Và điểm thứ hai mình đặt tên là D, có tọa độ là 4, 8. Và chúng ta đánh dấu trên đồ thị hai điểm C và D như trên hình vẽ. Tiếp theo ta sang bài 6.6. Trong hình 67 có hai đường cong là đồ thị của hai hàm số y bằng trừ 3x bình và y bằng x bình. Hãy cho biết đường nào là đồ thị của hàm số y bằng trừ 3x bình. Hàm số y bằng trừ 3x bình có hệ số a bằng âm 3 nhỏ hơn 0, cho nên đồ thị nằm phía dưới trục hoành OX. Nó là đường màu xanh trong hình vẽ. Tiếp theo ta sang bài 6.7. Một cổng vòm được thiết kế dạng parabol y bằng ax bình như hình 6.8. Biết chiều rộng của chân cổng là AB bằng 6m và chiều cao của cổng là OI bằng 4,5m. Câu hỏi A. Tìm hệ số A dựa vào các dữ kiện trên, từ đó tính độ dài đoạn HK, biết H cách điểm chính giữa cổng Y là 2m. Câu B. Để vận chuyển hàng qua cổng, người ta dự định sử dụng một xe tải có chiều rộng 2m, chiều cao 3m. Hỏi xe tải này có thể đi qua được cổng vòm đó hay không? Ta giải phần A như sau. Đầu tiên ta nhìn thấy AB bằng 6m. Từ đó ta suy ra đoạn IB bằng 6/2 bằng 3m. Từ đây ta suy ra hoành độ của điểm B tức là XB bằng 3. Đề bài cho OI bằng 4,5m. Từ đó chúng ta suy ra điểm Y có tọa độ là 0, âm 4,5. Suy ra tung độ của điểm B là IB bằng trừ 4,5. Thay hoành độ và tung độ của điểm B vào hàm số Y bằng AX bình thì ta được trừ 4,5 bằng A nhân với 3 bình phương. Từ đây ta sẽ suy ra A bằng trừ 4,5 trên 3 bình phương là 9. 4,5 bằng nửa 9 cho nên chúng ta biết nó bằng trừ 1/2. Như vậy ta có hàm số của đồ thị trên là Y bằng trừ 1/2 x bình. Tiếp theo ta đi tính độ dài đoạn HK. Vì H bằng 2m, OI bằng 4,5m. Từ đây ta sẽ suy ra được là điểm H có tọa độ là 2 trừ 4,5. Vì điểm K thuộc đồ thị hàm số Y bằng trừ 1/2 x bình, ta suy ra H và K có cùng hoành độ là 2. Ta thay x bằng 2 vào hàm số Y bằng trừ 1/2 x bình thì được Y bằng trừ 1/2 nhân với 2 bình phương. Kết quả bằng trừ 2. Và từ đây ta suy ra điểm K có tọa độ là 2 trừ 2. Nên lúc này chúng ta đi tính HK. Độ dài HK thì bằng giá trị tuyệt đối của tung độ điểm H trừ đi giá trị tuyệt đối của tung độ điểm K bằng giá trị tuyệt đối của trừ 4,5 trừ đi giá trị tuyệt đối của trừ 2 thì bằng 4,5 trừ đi 2 bằng 2,5. Vậy HK bằng 2,5m. Câu B. Để vận chuyển hàng qua cổng, người ta dự định sử dụng một xe tải có chiều rộng 2m, chiều cao 3m. Hỏi xe tải này có thể đi qua được cổng vòm đó hay không? Ta vẽ khung xe PQRS là hình chữ nhật, có PQ bằng RS bằng 2m và PS bằng QR bằng 3m. Như vậy nóc xe cách đỉnh O của parabol là 4,5 trừ đi 3 bằng 1,5m. Từ đây ta suy ra tung độ của các điểm MN, RS bằng trừ 1,5. Thay số vào parabol Y bằng trừ 1/2 x bình. Ta được trừ 1/2 x bình bằng trừ 1,5. Từ đây ta suy ra x bình bằng 3. Do đó suy ra x bằng cộng trừ căn 3. Từ đây ta suy ra điểm M có tọa độ trừ căn 3 trừ 1,5 và điểm N có tọa độ là căn 3 trừ 1,5. Do đó ta suy ra cái đoạn MN có độ dài là 2 nhân với căn 3. Nó xấp xỉ bằng 3,46m. Ta có RS bằng QP bằng 2m, MN xấp xỉ 3,46m, AB bằng 6m. Do đó RS bằng PQ nhỏ hơn MN và nhỏ hơn AB. Vậy xe đi qua được cổng vòm. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho nhiều bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.